Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Món bánh bò trứng mình làm thường rất khó thành công. Thì hôm nay Diễm làm video này để chia sẻ kinh nghiệm cũng như dùng 3 cái phương pháp để làm chín bánh là lò nướng nè, nồi chiên không dầu và trên bếp. Từ đó mình có thể so sánh để rút ra kinh nghiệm làm được chiếc bánh thiệt là vừa ý. Và công thức này bánh để sang ngày vẫn mềm dẻo ngon lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bò trứng thốt nốt với Diễm nha. Bánh bò thốt nốt thì nguyên liệu không thể thiếu đó chính là đường thốt nốt. Công thức này mình cần 180g. Đường thốt nốt thì Diễm dùng hiệu này. Nếu mà mình ăn ít ngọt thì mình có thể dùng 150g đường, nhưng mà Diễm thấy đường nhiều cũng làm cho cái bánh nó dẻo và nó thơm hơn. Đường thốt nốt bên đây thì nó hơi cứng, vì vậy bây giờ Diễm sẽ cho vào trong lò vi sóng. Mình quay 3 cái cục đường này trong thời gian là 1 phút với công suất của lò là 750W. Thì đường nó sẽ mềm được như vậy. Công thức này mình không cần phải nấu nước đường nha, tại vì Diễm làm và Diễm rút kinh nghiệm là đường này nếu mà mình thắng lâu quá đó thì cái bánh mình nướng xong mình để sang ngày nó sẽ bị khô cứng. Đó, mình trộn ra thì đường nó dẻo như vậy. Còn nếu mà mình có cái đường thốt nốt dẻo thì mình làm rất là tiện. Mình cần thêm ở đây là 200g nước cốt dừa. Diễm dùng coconut cream nha. Cái hiệu này thì Diễm thấy ngon nè. Mình cũng có thể dùng coconut milk, nhưng mà cái vị béo thì nó sẽ ít hơn. Lượng nước cốt dừa này mình sẽ lấy ra khoảng 1/3 và mình cho vào trong đường để mình khuấy cho đường nó loãng và nó tan. Với cách này thì Diễm thấy cái nước cốt dừa nó sẽ còn giữ được cái vị béo hơn là mình bắt lên bếp và mình nấu lâu. Đó, sau khi mà mình khuấy đã tan hết như vậy nè. Để sang một bên, bây giờ Diễm đi giới thiệu thêm một cái nguyên liệu thứ hai cũng quan trọng, đó chính là trứng. Trứng thì mình dùng trứng gà và công thức này mình cần 3 cái trứng gà. Diễm cân luôn vỏ thì mỗi trứng nó khoảng từ 60 cho tới 62g. Mình sẽ lấy một cái rây nha, rồi bây giờ mình đập 3 cái trứng gà này vào trong rây. Thì sau khi mà tách ra, Diễm cân lại 3 cái trứng gà này thì nó khoảng từ 150 cho tới 155g là được ha. Rồi mình dùng cái cây quét bột đó, mình sẽ tán trứng qua rây như vậy. Mạnh tay cũng được không sao hết. Cái công thức này thì Diễm thấy làm rất là dễ. Sau khi rây trứng xong thì mình sẽ lấy cái hỗn hợp đường và nước cốt dừa đã khuấy tan rồi, mình cho vào chung. Phần nước cốt dừa còn lại đó mình cũng cho vào chung luôn. Và thêm một nguyên liệu Diễm thấy khi mà mình cho vào bánh bò nướng rất là ngon, đó chính là kem tươi. Mình cần 45g. Còn nếu mà mình không có kem tươi thì mình có thể thay bằng 45g nước cốt dừa nha. Kem tươi thì nó có cái lượng bơ sữa trong đó, vì vậy công thức này mình không cần phải cho bơ mà cái bánh nó vẫn thơm ngon. Mình sẽ khuấy cho cái hỗn hợp này nó hòa đều với nhau nha. Khuấy mạnh tay cũng được, không sao hết. Sau khi khuấy đều rồi thì mình mới cho bột. Bánh bò trứng thì bột chính là bột năng, mình cần 150g. Diễm dùng hiệu này. Và Diễm có lưu ý là lượng bột mình có thể thay đổi nha. Tí xíu nữa sau khi mà nướng bánh xong mình nhìn cái bánh chín thì Diễm sẽ nói thêm. Mình cho hết bột năng vào trong cái hỗn hợp trứng luôn. Mình cần thêm một cái loại bột nữa, thì ở đây Diễm dùng bột mì là 15g. Và cái lượng bột mì này mình cũng có thể điều chỉnh nha. Mình cũng có thể dùng bột gạo, nên dùng bột gạo tẻ thì cái bánh nó sẽ mềm, nó ngon. Bột nổi thì mình cần 4g. Và bột nổi mình nên dùng cái loại là double acting ha. Ở Na Uy thì Diễm dùng hiệu này. Bột nổi nếu mà mình thích cái bánh nó chắc hơn thì mình có thể cho 5g. Và mình cần thêm 2g muối nở. Muối nở sẽ giúp cho bánh nó có cái màu đẹp, mà cái màu lên đậm hay không cũng tùy cái nhiệt độ mình nướng, đồng thời cũng giúp cho cái bánh khi nguội nó sẽ mềm hơn. Lượng muối nở đó thì mình cũng có thể tăng thêm nếu mà mình thích cái bánh màu đậm. Rồi bây giờ mình khuấy cho cái hỗn hợp bột khô này nó thấm đều với lại cái hỗn hợp trứng. Mình không cần phải khuấy lâu và mình không cần phải khuấy cho nó mịn, tại vì mình sẽ rây lại đó. Đó, Diễm thấy không còn bột khô nữa thì bây giờ Diễm sẽ đổ cái hỗn hợp bột này qua cái rây. Mình nên chuẩn bị 2 cái thau như vậy ha, mình làm cho nó tiện. Đó, rồi bây giờ nè, mình cứ tán cho cái phần bột mà nó bị vón cục nó mịn ra. Rồi mình lại tiếp tục mình rây thêm một lần nữa. Diễm thấy mình nên rây ít nhất là 4 lần nha. Như vậy cho bột nó hòa đều đó thì cái bánh nó sẽ nở đều, ngon hơn. Và với cái công thức này đó, mình cũng không cần phải để cho bột nghỉ. Vì vậy Diễm thấy mình nên rây ít nhất 4 lần. Diễm lưu ý chỗ này ha.
Đó, cái hỗn hợp rây xong mình thấy nó mịn và nó đều như vậy, không còn bột vón cục hay là bột nổi nó bị đóng thành những cái đốm nhỏ màu trắng đó. Và cái bánh nó nở, cái rễ tre nó có cao hay không thì cái khuôn cũng rất là quan trọng, và cái hỗn hợp bột á, cho vào khuôn không có được quá nhiều. Thì công thức này 3 trứng Diễm sẽ dùng 3 cái khuôn này, cái kích thước là 8 x 14 cm. Và mình sẽ lấy một cục bơ ha, khoảng 5 gram, và mình sẽ thoa đều cái bơ này vào trong cái khuôn. Công thức này á, thì mình không cần phải làm nóng khuôn trước, và bánh nó lấy ra rất là dễ dàng. Sau khi thoa đều khuôn xong thì mình sẽ đi làm nóng lò nướng nha. Diễm bật 2 lửa trên và dưới, không có bật quạt. Nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F, và mình đợi cho cái lò nó nóng đủ cái nhiệt 180 độ thì mình mới mang mình nướng. Với cái lượng bột này á, thì Diễm sẽ chia đều cho 3 khuôn. Thì mình chia khoảng cao nhất là 1/2 khuôn thôi ha. Diễm có chia sẻ một cái công thức, nhưng mà công thức đó bánh mình để sang ngày nó không có được mềm dẻo, thì cái công thức này á, mình để 2 ngày vẫn ngon luôn. Vì cái lượng chất lỏng ở trong cái công thức này nó nhiều, và mình cũng không có thắng nước đường, nhưng mà cái lượng chất lỏng nhiều, vì vậy mình phải nướng rất là khó. Diễm đã thử hình như cũng 5-6 lần luôn, và Diễm thấy là cái bánh bò này á, mình không có nên nướng cái lửa trên nhiều. Vì vậy á, mình phải lấy cái giấy nhôm nè, mình bọc cái mặt bánh lại để giảm bớt cái nhiệt tiếp xúc ở trên á, giúp cho bên dưới nó sẽ lên rễ tre, ở trên nó không có bị phồng. Khi mà lò nướng nóng đủ rồi á, thì mình cho bánh vào, mình đặt ở rãnh giữa của lò hoặc là rãnh thứ hai từ dưới đếm lên. Và lúc này á, mình sẽ nướng bánh ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian là 10 phút nha. Mình nên canh kỹ giúp Diễm. Sau 10 phút á, thì mình sẽ giảm nhiệt độ của lò xuống còn 120 độ C, 248 độ F, và mình sẽ nướng ở cái nhiệt độ này trong khoảng thời gian là 30 phút. Lúc mà mình giảm nhiệt như vậy á, từ 180 độ C xuống 120 độ C thì Diễm có canh, Diễm thấy cũng khoảng 10 phút á, thì cái nhiệt độ trong lò nó mới về chuẩn được 120 độ C. Vì vậy mình đừng có lo là nhiệt thấp nha. Nhiệt thấp như vậy á, thì cái bánh á, nó mới lên rễ tre mới đẹp và nó không có bị phồng và bị xẹp. Sau 30 phút á, thì Diễm sẽ mở lò ra, và bây giờ mình mở cái giấy nhôm để mình nướng cái mặt bánh cho nó vàng. Đó, mình thấy bánh nó nở như vậy là mình yên tâm nè, nó nở rất là đều, căng, nó không có bị nứt hay là bị phồng lên đó. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh nhiệt lên 180 độ C, 356 độ F, và mình nướng trong khoảng thời gian từ 10 cho tới 15 phút cho cái mặt bánh nó vàng là mình lấy ra được. Mình lấy ra liền khỏi lò ha, và mình sẽ úp ngược cái bánh xuống. Thật ra nếu mà mình nướng kỹ á, Diễm thấy mình không cần úp ngược cũng được, nhưng mà thôi mình úp cho nó chắc ăn, nó giữ cái rễ tre cho nó đẹp. Và mình để bánh ở đây cho nó nghỉ 30 phút là mình có thể lấy bánh ra. Rồi bây giờ Diễm đi chia sẻ thêm cái phương pháp nướng bằng nồi chiên không dầu ha. Diễm làm thêm một cái công thức 3 trứng thì Diễm rót ra một cái khuôn như vậy. Khuôn này nó cũng có kích thước là 8 x 14 cm nha. Phần bột còn lại thì Diễm sẽ chừa để tí xíu mình nướng ở trên bếp. Nồi chiên không dầu á, thì mình cũng làm nóng trước ha. Nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian là 5 phút. Mình cũng lấy một cái tờ giấy nhôm nè, mình đậy cái mặt bánh lại như vậy để cho bánh nó không có bị nở phồng. Tại vì cái nhiệt của nồi chiên không dầu là nhiệt quạt và nhiệt ở trên á, không đậy lại như vậy thì bánh nó sẽ phồng và nó xẹp khi mà mình lấy ra khỏi lò. Cho bánh vào trong nồi chiên không dầu, và bây giờ mình hạ cái nhiệt độ xuống nha. Mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 120 độ C, 248 độ F trong khoảng thời gian là 40 phút. Diễm đã thử nướng với lại cái nồi chiên không dầu hình như cũng 3 lần, và cái lần cuối cùng thử với nhiệt độ thấp như vậy thì Diễm thấy bánh ra rất là ngon. Sau 40 phút á, thì mình sẽ mở cái giấy nhôm ra. Đó, mình thấy bánh nó nở rất là chắc rồi. Và lúc này á, mình chỉnh nhiệt độ lên 160 độ C, 320 độ F, và mình nướng thêm khoảng 10 phút nữa cho cái mặt bánh nó vàng á, là mình lấy ra được. Lúc mà mình vừa lấy ra á, thì cái bánh nó chưa có chuyển màu đậm lắm đâu. Mình cũng úp ngược bánh lại và mình để cho bánh nguội khoảng 30 phút thì mình lấy bánh ra khỏi khuôn. Rồi bây giờ mình đi nướng bằng cái nồi ở trên bếp nha. Diễm có một cái nồi nhỏ này và có chất chống dính ở bên trong. Cái đường kính của cái nồi là 15 cm. Và nồi này á, mình sẽ mang lên bếp, mình bật lửa lên, mình làm nóng cái nồi trước. Diễm sẽ bật cái lửa lớn, Diễm để số 9.
Và đợi khoảng 15 cho tới 20 giây á, thì Diễm lấy 5 gram bơ Diễm cho vào. Rồi mình làm cái bơ này nó tan. Đó, mình cầm lên, mình tráng cái nồi như vậy. Sau khi bơ tan hết rồi á, thì mình lấy cái hỗn hợp bột, mình cho hết vào. Mình nghe một tiếng xèo luôn đó. Sau khi cho bột hết vào trong nồi thì lúc này á, mình hạ cái lửa xuống. Diễm để số 4 và mình nướng ở cái lửa nhỏ này, số 4 ha, trong khoảng thời gian là 30 phút và mình không có đậy nắp nha. Sau 30 phút á, thì mình để ý mình thấy xung quanh này giống như nó bắt đầu nó đặc lại và nó sẽ dồn bột vào ngay giữa. Thì lúc này mình mới lấy cái nắp đó mình đậy lại và mình hạ nhiệt xuống thêm tí xíu nữa thì mình hạ xuống số 3. Lửa nhỏ ha, tránh cho cái đế bánh nó bị cháy đó. Và mình nấu ở cái lửa nhỏ này, đậy nắp trong khoảng thời gian thêm 30 phút nữa. Tổng cộng là sau 60 phút á, thì mình sẽ thấy bánh nó đã chín nha. Mình nhìn kỹ ở trên nè. Mình có thể dùng cái cây á, mình xiên vào ngay giữa, mình nhấc lên, mình thấy cái cây nó khô ráo, bột nó không còn chảy ra thì nó chín. Cái bong bóng này là do bơ ha, chứ không phải là bột chưa chín nha. Và mình thấy cái thành bánh bắt đầu nó co lại và nó vàng như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp. Và mình để ở đây, mình đợi khoảng 10 phút là mình có thể lấy bánh ra khỏi cái nồi rồi. Rồi bây giờ mình quay trở lại với 3 cái bánh mà mình nướng bằng lò nướng nha. Sau 30 phút á, mình sờ thì mình thấy nó cũng còn ấm ấm nè, nó chưa có nguội hẳn. Đó, mình thấy cái màu á, nó bắt đầu lên đẹp rồi. Mình dùng cái dao mỏng á, và mình sẽ khởi cái thành bánh, đồng thời mình đẩy nhẹ cái đế bánh á, thì mình lấy ra dễ lắm. Đó, rất là mềm luôn. Và cái bánh nó co lại không có nhiều đâu, mặc dù cái lượng chất lỏng rất là cao. Để Diễm cắt ra cho mình xem thử nha. Cái bánh này á, thường mình cắt tí xíu xong rồi cái mình bẻ ra thì mình sẽ thấy cái để tre nó nhiều hơn. Mình nhìn kỹ cái kết cấu bánh này nha. Ở dưới thì có để tre, ở trên ấy thì nó hơi xốp tí xíu nhưng mà rất là mềm. Màu này thì Diễm thấy đẹp lắm tại vì nó vàng cam, nó không có phải là nâu đen. Và bánh dẻo thơm. Rồi bây giờ là cái bánh mà mình nướng bằng nồi chiên không dầu. Diễm đã để nghỉ được 30 phút nè. Mình cũng khởi nhẹ thành bánh rồi mình lấy bánh ra. Lúc mà mình cầm bánh lên nó mình thấy nó cũng rất là mềm, y như là bánh nướng bằng lò nướng vậy đó. Nhưng mà vậy để Diễm cắt bánh ra cho mình xem. Mình cắt mình cảm giác cái bánh nó sẽ dai hơn tí xíu. Và mình nhìn cái rễ tre nè. Ở bên dưới thì rễ tre rất là đẹp, nhưng mà cái phần trên á, thì mình thấy cái bột giống như nó hơi xốp. Tức là nó hơi xốp tí xíu. Do cái nhiệt độ của nồi chiên không dầu là nhiệt quạt đó. Vì vậy nếu mà mình nướng bằng nồi chiên không dầu á, Diễm thấy mình nên dùng 130g bột năng và 9g bột mì thôi. Như vậy để cho cái bánh nó dẻo, nó mềm hơn. Và cuối cùng là mình lấy cái bánh trong cái nồi nướng trên bếp. Rất là dễ lấy ra luôn. Mình chỉ cần khởi nhẹ mình úp là ra. Đó, mình nhìn cái đế nè. Vàng rất là đẹp ha, không hề bị cháy. Và khi mà mình cắt á, thì mặt trên bánh Diễm thấy nó hơi ẩm. Tại vì mình đâu có cái lửa trên đâu, mình chỉ có lửa dưới thôi. Và mình xem cái rễ tre của bánh nè. Rất là cao luôn. Tức là nó không bị những cái bọng khí ở trên cùng. Vì vậy á, thực ra nướng cái bánh bò này cái lửa dưới là quan trọng nhất. Lửa trên chỉ giúp cho cái mặt bánh nó vàng thôi. Vì vậy nếu là nướng của mình mà chỉnh được riêng cái lửa dưới thì mình nên nướng cái lửa dưới trước, sau đó mình mới chỉnh lửa trên. Còn là nướng như nhà Diễm không chỉnh được riêng á, thì mình nên che cái mặt bánh lại. Và so với 3 cách nướng á, thì Diễm thích cái cách bằng lò nướng nhất, tại vì nó vừa thơm, nó vừa dẻo ha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bò trứng này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.